Chào các bạn đã quay lại với kênh Cô Ba Bình Dương. Hôm nay mình cùng nhau vào bếp làm món bánh bao chiên đơn giản, thơm ngon nha. Món bánh ăn chơi rất được nhiều bạn yêu thích. Những hôm mưa hay trời chuyển đông se lạnh, còn gì bằng thưởng thức vài cái bánh bao chiên vỏ nóng giòn, bên trong bột nở mềm xốp, nhân bánh đúng vị với thịt thơm béo, nấm mèo giòn sừng sực, củ sắn cà rốt vừa thêm màu sắc vừa giòn ngọt, sợi bún tàu mềm mềm dai dai, thêm trứng cút nữa mới tròn đầy nha. Tất cả hòa quyện tạo nên món ăn đường phố mộc mạc mà tinh tế. Nào mời các bạn cùng vào bếp thực hiện ngay nha. Nếu thích video, nhớ bấm nút đăng ký để đón xem những món ăn tiếp theo của mình nha. Mời các bạn xem thành phần nguyên liệu trước khi thực hiện. Bạn cũng có thể tham khảo những dụng cụ nấu ăn mình hay sử dụng dưới phần mô tả của video. Đầu tiên mình cho 40g đường vào 150ml sữa, khuấy đều lên cho đường tan. Các bạn có thể dùng sữa không đường hoặc có đường đều được. Nếu dùng sữa có đường thì nhớ giảm bớt lượng đường trong công thức nha các bạn. Mình trộn bột làm vỏ bánh ha. Mình cho 250g bột mì đa dụng hoặc là bột mì số 11 đó các bạn. Cho vào đây 1/4 muỗng cà phê muối, trộn đều. Sau đó cho thêm 1 muỗng cà phê men và thêm nửa muỗng cà phê bột nở baking powder vào trộn đều lên ha. Tiếp theo thì mình cho hết số sữa vừa khuấy tan với đường vào, cùng với 25g dầu ăn, và mình trộn đều lên cho bột ngấm. Sau đó cho ra bàn và nhào bột nhanh và mạnh nha. Mình làm động tác nhào bột giống như mình giặt đồ vậy đó các bạn. Nhào như thế này trong vòng 5 phút cho đến khi bột nó thành khối mịn dẻo. Mình tráng một chút dầu vào thố trộn bột lúc nãy đó, rồi mình cho bột vào và ủ kín trong vòng 60 đến 90 phút ở nhiệt độ ấm áp nha, cho đến khi các bạn thấy bột nó nở gấp đôi là được. Trong lúc chờ bột nở mình sẽ đi làm nhân ha. Nấm mèo và bún tàu này mình đã ngâm nở và rửa sạch rồi đó các bạn. Bây giờ mình sơ chế những nguyên liệu làm nhân bánh. Cắt nhuyễn nấm mèo ra ha. Mình dùng 100g nấm mèo đã ngâm nở. Bún tàu này thì mình cắt sợi ngắn khoảng 5cm nha. Mình dùng khoảng 50g bún tàu nha. Tiếp theo là củ sắn, mình dùng khoảng 100g. Cũng sắc nhuyễn ra luôn ha các bạn. Cà rốt thì mình sử dụng 50g. Cũng cắt nhỏ ra như thế này. Hành lá thì mình dùng một tép lớn, sắc nhuyễn ra cả phần lá và phần gốc hành luôn. Tiếp theo mình đi luộc trứng cút. Mình luộc chín, sau đó bóc vỏ để riêng ra nha. Bây giờ mình bắt chảo lên bếp để xào nhân nè. Cho vào 2 muỗng canh dầu ăn. Cho một ít gốc hành lá phi lên cho thơm. Sau đó thì mình cho 150g thịt bằm vào, xào lên. Nhớ là mình dằm thịt ra để thịt được tơi lúc xào nè. Mình xào trên lửa vừa hết các bạn. Khi thấy thịt săn lại thì mình lần lượt cho nấm mèo, củ sắn và cà rốt vào. Xào săn lên và mình cho hành lá vào cho thơm nè. Bây giờ thì mình nêm gia vị vào đây gồm có 1 muỗng cà phê hạt nêm, 1 muỗng cà phê dầu hào, 1 muỗng cà phê nước tương, 1 muỗng cà phê đường, nửa muỗng cà phê tiêu, thêm một chút muối khoảng 1/3 muỗng cà phê ha. Và mình tiếp tục xào cho đến khi cái phần thịt và rau củ này nó vừa chín tới, nó săn lại ha các bạn. Mình tắt bếp và trộn bún tàu vào sau cùng để cho bún tàu được giòn nha. Bây giờ thì bột của mình đã ủ xong rồi. Mình lấy bột ra nhào sơ lại.
và tạo thành hình tròn lớn nè. Sau đó ấn dẹt và chia đều thành 16 phần bằng nhau. Như vậy mỗi chiếc bánh bao chiên thì khoảng từ 28 đến 30 gram bột ha. Trong lúc tạo hình, mình nhớ đậy bột lại để bột không bị khô nha. Lấy một viên bột vo lại thành hình tròn, sau đó các bạn cán dẹt ra. Và mình cho vào giữa hơn 1 muỗng canh nhân bánh nha. Thêm một cái trứng cút nữa vào giữa nè. Sau đó mình bắt đầu xếp và túm bánh lại. Và mình túm bánh cho thật là chắc để bánh không bị bung ra lúc chiên ha các bạn. Làm tương tự cho đến hết nha các bạn. Bây giờ mình đi chiên bánh nè. Cho dầu vào chảo. Mình nên chuẩn bị dầu nhiều một chút để chiên bánh dễ vàng giòn hơn nha. Bật bếp và đợi cho dầu nóng. Sau đó mình hạ về mức lửa vừa và chiên bánh nha. Lưu ý là không chiên bánh ở nhiệt độ quá nóng, bánh dễ bị cháy bên ngoài mà không chín được bột bên trong đó. Phần bánh được túm lại sẽ dày hơn phần đáy bánh, nên các bạn nhớ chiên nó lâu hơn một chút ha. Đảo bánh và mình thăm chừng đều tay nè. Bánh vàng như thế này là được rồi nè. Mình vớt bánh ra và lót thêm giấy bếp để hút bớt dầu thừa nha. Mình đã chiên xong rồi đây. Mình vớt cái bánh cuối cùng ra nữa nè các bạn. Vậy là mình đã hoàn thành xong món bánh bao chiên vô cùng đơn giản, dễ làm phải không nè? Mình cùng thưởng thức thôi các bạn ơi. Mình cắt thử bánh ra nè. Cắt thử bên trong phần nhân trứng cút rất là ngon mắt luôn. Phần nhân nêm nếm rất là vừa vặn các bạn. Vỏ bánh giòn xốp rất là ngon. Nhân bánh có nấm mèo giòn sừng sực nè. Phần thịt thơm cùng với củ sắn và cà rốt giòn ngọt nữa. Bún tàu thì mềm mềm dai dai. Tất cả hòa quyện làm nên bánh bao chiên ngon hết sảy luôn các bạn ơi. Món này dùng để ăn xế, ăn vặt rất là ngon. Đặc biệt là các bé sẽ thích mê luôn. Chúc các bạn làm bánh bao chiên thành công và thật ngon cho gia đình thưởng thức nha. Nếu thích cách mình làm, nhớ chia sẻ cho bạn bè cùng xem. Đăng ký kênh và nhấn vào biểu tượng cái chuông để nhận được những thông báo sớm nhất khi mình có video nấu ăn mới. Các bạn cũng có thể truy cập website cobaBinhdương.com để xem các công thức nấu ăn dưới dạng bài viết. Cảm ơn các bạn đã xem hết video. Chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn trong những video lần sau nha.